lễ bái pháp bảo. Ba thân đạo con đường chánh giác, đưa chúng sanh vừa thoát bờ mẹ. Con nay một niệm quay về quê pháp bảo Bồ Đề Tự Tâm. Từ quá khứ vô vàn diệu pháp, ở đường lai vô lượng pháp màu, hiện tiền Phật pháp thâm sâu, thuyền tử phương tiện băng cầu độ sanh. Pháp bên diệt cha lần khéo dạy, lìa danh ngôn hy luận nghi bàn, vượt thời gian vượt không gian, thiết thực hiện tại hoạt nhiên tỏ tường. Pháp hướng thượng đến rồi thấy rõ, lìa si mê xả bỏ vòng trần, trí nhân ngộ tánh chân nhân, tự mình chứng nghiệm pháp thân diệu thường. Chẳng có nơi nương nhờ cao trọng, bằng đạo vàng vô thường chi tôn, chúng con quy ngưỡng một lòng, ý lời chân thành cầu mong an lành. Gieo năm vong vi trành đành lệ, những lỗi làm vô ý khởi sanh, côi xin pháp học pháp hành, cho con sám tội tâm thành từ đây.